Vận động viên Dương Nguyễn Giang Khánh, Quỳnh Văn Một mang đai đỏ gặp vận động viên Nguyễn Hải Đăng, đơn vị tiểu học Thu Thủy mang đai xanh vào bảng thi đấu. Bây giờ thì bé sẽ là vận động viên Nguyễn Công Anh Khoa Adam và Ngô Thị Điểu Âu. Với sự sự quan tâm của hai cầu thủ Âu thì bé sẽ là hai vận động viên Nguyễn Công Anh Khoa Adam và Ngô Thị Điểu Âu. Chúng ta hãy lên sang tập sát. Chúng ta hãy lên sang tập sát. Chúng ta hãy lên sang tập sát.